Chị Hằng bị bắt không còn thấy livestream, giờ Phan Chính Nghĩa đang ngồi khóc trong đêm. Một số quay xe bởi do luật pháp răn đè, chị Hằng bị chết cả từng nay chẳng được like. Người đẹp hơn cô liền ghét không ưa, buộc tội người khác nhưng bằng chứng không đưa. Có lúc livestream khóc như mưa, khóc như mưa. Mình làm việc tốt mà tại sao,